chào bố. À, cho đây nè, thấy nè, con này ghê quá. Con này nó há miệng rồi. Còn con nào nữa không? Ghê quá. Con nằm nữa không? Con kia bự quá. Con cá sấu nè, có thác nước nữa. Con này dữ quá, nè há miệng luôn, ghê quá. Con này cái cổ này dài quá. Ghê quá. Chưa. Còn một con trước nữa kìa. Thấy không? Con này há miệng rồi. Con này nó cắn á. Ghê quá. Con này nó kêu quá trời kìa, ghê không? Đâu còn không? Ghê quá. Con gắn kìa. Con này nữa. Mắt nó đỏ quá à. Gần ra tới rồi. Thác nước kìa. Coi chừng con này cắn nha. Con này con chim nè. Đây có một con nữa nè, ghê chưa? Tắt làm gì? Quay về con mới coi chứ, ghê quá, con này ghê quá.